Xin chào các bạn. Khi nói đến nước Mỹ, người ta thường nghĩ ngay đến những tòa nhà chọc trời hoành tráng, những công trình kiến trúc mang tính biểu tượng như tượng nữ thần tự do hay Nhà Trắng. Tuy nhiên, nước Mỹ còn sở hữu nhiều công trình khác thường, kỳ lạ đến mức gây sửng sốt cho bất kỳ ai ghé thăm. Các công trình này không chỉ độc đáo trong thiết kế mà còn mang những câu chuyện cực kỳ đặc biệt. Vậy đó là những công trình nào? Các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu ngay bây giờ nha. Ngôi nhà bị lốc xoáy thổi bay, WonderWorks Orlando. Công trình này tọa lạc trên đường International Drive, một tuyến đường sầm uất ở Orlando thuộc tiểu bang Florida. WonderWorks gây ấn tượng với nhiều người bởi kiến trúc ngược đời nhất, với tòa nhà như thể bị nhấc bổng lên và úp ngược, tạo cảm giác như một cú sốc lớn vừa làm đảo lộn mọi thứ. Kiểu kiến trúc này không chỉ là điểm nhấn về hình thức mà còn chứa đựng một câu chuyện giả tưởng. Đó là tòa nhà từng là phòng thí nghiệm khoa học ở Bermuda, bị lốc xoáy mạnh kéo qua hàng nghìn km trước khi hạ cánh ngược xuống Orlando. Công trình được chia thành nhiều khu vực với các chủ đề khác nhau, từ khoa học tự nhiên, hiện tượng thiên nhiên cho đến các thí nghiệm vật lý. Nổi bật nhất là khu vực thiên tai, nơi bạn có thể trải nghiệm một trận động đất 5,3 độ Richter, hay thử cảm giác mạnh khi đứng trong buồng gió lốc với tốc độ lên tới 120 km/h. Còn nếu bạn yêu thích không gian, thì khu vực khám phá không gian sẽ cho phép trải nghiệm cảm giác không trọng lực với các mô hình tàu vũ trụ cũng như thử sức với mô hình chuyến bay của NASA. Một điều thú vị nữa là phòng trưng bày ánh sáng và âm thanh, nơi bạn có thể tự do tạo ra những giai điệu âm nhạc và ánh sáng chỉ với một cái chạm tay. Chưa dừng lại ở đó, nếu muốn thử tài nghệ thuật của mình thì có cả khu vực vẽ tranh ảo giúp bạn trở thành một họa sĩ thực thụ mà không cần bút màu hay giấy vẽ. Không chỉ mang đến trải nghiệm giáo dục, WonderWorks còn có một nhà hát đặc biệt mang tên chương trình ăn tối hài kịch ma thuật Alta Control. Đây là buổi biểu diễn hài kịch kết hợp ảo thuật kèm theo bữa ăn với pizza, salad và nước uống không giới hạn. Không những vậy, công trình này còn nằm ngay trung tâm khu du lịch của Orlando và chỉ cách công viên giải trí nổi tiếng Universal Studios hay Walt Disney World chỉ vài phút lái xe. Do đó, việc khám phá các khu vui chơi ở nước Mỹ trở nên thuận tiện và đơn giản hơn rất nhiều. Bảo tàng y khoa Mutter Museum. Ai đã từng nghe qua các khu nghiên cứu và thực hành của những sinh viên ngành y, tuy nhiên để mang các mẫu vật trưng bày rộng rãi và đón tiếp du khách tham quan thì có thể rất hiếm, và bảo tàng Mutter là một trong những trường hợp hiếm gặp như thế. Nó tọa lạc trong khuôn viên của Cao đẳng Y khoa Philadelphia, nơi đã tồn tại từ năm 1863. Đây là điểm đến nổi bật tại thành phố lịch sử này, nằm trong vùng đất văn hóa đa dạng giữa những công trình kiến trúc cổ điển của Philadelphia. Ý tưởng về công trình được thành lập nhờ đóng góp của bác sĩ Thomas Dan Mutter với mục tiêu phục vụ giáo dục và nghiên cứu y khoa. Ban đầu, chi phí thành lập bảo tàng đến từ chính tài sản cá nhân của ông Mutter, sau đó là sự đóng góp của nhiều nhà hảo tâm khác để duy trì và phát triển. Đến nay, bảo tàng vẫn duy trì nguồn tài trợ từ các quỹ giáo dục và đóng góp của công chúng, vì việc bảo quản các hiện vật y học và khoa học rất tốn kém. Về mặt kiến trúc, Mutter Museum sở hữu thiết kế thanh lịch, giản dị từ bên ngoài, với phong cách châu Âu cổ điển, tạo cảm giác gần gũi và hòa hợp với bầu không khí uy nghiêm của một cơ sở nghiên cứu. Bên trong, không gian trưng bày được sắp xếp cẩn thận với ánh sáng dịu và các phòng triển lãm nhỏ, giúp tạo nên bầu không khí trang trọng và tôn vinh sự khoa học. Đáng chú ý, các hiện vật được đặt trong những tủ kính được bảo quản kỹ lưỡng, từ 1.500 mẫu vật giải phẫu, hơn 3.000 mẫu vật xương cho đến những công cụ y tế từ thế kỷ 19 đến nay, tất cả đều được sắp xếp để mang đến cái nhìn sâu sắc về lịch sử y học. Giống như nhiều bảo tàng hay di tích lịch sử, nơi đây cũng hướng đến mục đích nhân văn, đó là giới thiệu lịch sử y khoa cũng như cung cấp kiến thức và cảm hứng cho thế hệ sau. Du khách đến đây sẽ có cơ hội hiểu sâu hơn về sự phát triển của y học qua các thời kỳ, từ những phương pháp chữa trị ban đầu đến những bước tiến khoa học hiện đại. Ngoài ra, bảo tàng còn tổ chức các buổi hội thảo và sự kiện giáo dục để kết nối cộng đồng với y học, qua đó mang đến trải nghiệm thú vị và sâu sắc, cũng như trân trọng những thành tựu của y học qua các thời kỳ. Ngôi nhà dĩa bay. Thiết kế này có tên chính thức là ngôi nhà Futuro, hay còn có tên gọi khác là đĩa bay UFO. Nó được thực hiện bởi kiến trúc sư người Phần Lan Matti Suuronen vào năm 1968 với ý tưởng mang đến một không gian sống tiện nghi và hiện đại, đồng thời phản ánh niềm tin của thời đại này vào công nghệ, chinh phục vũ trụ để tiến đến một kỷ nguyên tăng trưởng kinh tế vượt bậc.
Về mặt địa lý, vị trí của ngôi nhà nằm ở Milton với khung cảnh gần biển tuyệt đẹp và không gian xanh bao quanh. Nó nổi bật với hình dáng giống như một chiếc đĩa bay được làm bằng nhựa polyester và gia cố bằng sợi thủy tinh. Hơn nữa, sàn và trần nhà được ghép lại với nhau bằng 16 điểm được bắt ốc vít để dễ dàng tháo dỡ và lắp ráp lại ngay lập tức. Ngoài ra, kiến trúc bên trong chỉ rộng khoảng 8 mét và có thể chứa từ 4 đến 6 người, với nội thất được thiết kế thông minh, bao gồm cả bếp và phòng tắm. Ngoài ra, đặc điểm nổi bật của dĩa bay này là nó có thể được xây dựng ở bất cứ nơi đâu, ngay cả trên địa hình gồ ghề thì cũng không phải vấn đề lớn. Điều này cho phép người sử dụng được tận hưởng những trải nghiệm hiện đại ngay cả khi ở trong một không gian nhỏ. Bên cạnh đó, dự án này cũng giải quyết tình trạng thiếu nhà ở hiện nay trên thế giới. Thậm chí nhiều công ty đã tận dụng sự thuận tiện của nguyên tắc để tạo ra các dự án kinh doanh cho riêng mình, với khẩu hiệu có đĩa bay bạn sẽ sống để thu hút được sự tò mò của khách hàng. Nhà nghỉ công viên Dog Park. Công trình này nằm ở thị trấn Cottonwood nhỏ bé thuộc tiểu bang Idaho. Nơi đây nổi tiếng với khung cảnh thiên nhiên hoang sơ, không gian yên tĩnh và không khí trong lành. Từ đây bạn sẽ dễ dàng tiếp cận các hoạt động ngoài trời như đi bộ đường dài, câu cá và ngắm cảnh. Đồng thời có thể tham quan các địa điểm gần đó như hẻm núi sông Hell's Canyon, một hẻm núi sâu nhất ở Bắc Mỹ, và tận mắt nhìn thấy những đàn sói ở cự ly gần. Nhà nghỉ này còn có tên gọi dễ thương là Sweet Willie, được xây dựng và thiết kế vào năm 1997 bởi hai nghệ nhân Dennis Sullivan và Frances Conklin. Ngay từ ý tưởng, cặp đôi này đã muốn tạo ra một nơi lưu trú độc nhất vô nhị, phản ánh niềm đam mê của họ với điêu khắc và tình yêu dành cho loài chó Beagle đáng yêu. Do đó, ngôi nhà mới có hình dáng đặc biệt là một chú chó bằng gỗ khổng lồ. Khi bước vào bên trong, Sweet Willie không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là một nhà nghỉ thoải mái với đầy đủ tiện nghi như giường ngủ, phòng tắm và khu vực ăn uống. Tất cả đều nằm gọn bên trong chú chó 2 tầng, tạo nên một trải nghiệm độc đáo mà hiếm nơi nào có được. Đặc biệt, những vật dụng trang trí bên trong đều mang chủ đề chó, từ gối ôm đến tranh treo tường. Khuôn viên của nhà nghỉ còn được trưng bày các tác phẩm chạm khắc đặc biệt khác như hòm thư hay bình chữa cháy. Nơi đây không chỉ là điểm đến dành cho những người yêu mến những chú chó, mà còn là sự lựa chọn hàng đầu cho những ai yêu thích sự mới mẻ và thú vị. Vì vậy, nó đã thu hút được sự chú ý của truyền thông toàn cầu và trở thành một biểu tượng nổi bật của Idaho. Hệ thống phòng thủ tên lửa kim tự tháp Nekoma. Đây là một công trình kỳ lạ và đầy bí ẩn tọa lạc tại tiểu bang Bắc Dakota. Được xây dựng vào thời kỳ chiến tranh lạnh, cơ sở này là một phần trong hệ thống chống tên lửa đạn đạo của quân đội Mỹ, một tổ hợp cung cấp khả năng phóng và điều khiển 30 tên lửa chống đạn đạo LIM-49 Spartan cùng 70 tên lửa Sprint tầm ngắn hơn. Còn riêng kim tự tháp là một hệ thống radar khổng lồ được trang bị hàng chục silo phóng tên lửa không có đầu đạn nhiệt hạch, bao gồm một địa điểm radar tán xạ ngược PAR được thiết kế để theo dõi các tên lửa được bắn từ Nga, và nó sẽ bắn hạ trên bầu trời Canada. Để xây dựng được công trình này, đã có hơn 1.000 công nhân đến Nekoma vào những năm 1970, từ đó tạo ra khu liên hợp bảo vệ Stanley R. Michelson với trung tâm là kim tự tháp. Nó là một khối bê tông khổng lồ với những bức tường dày khoảng 1 mét và các tháp hỗ trợ vẫn còn giữ nguyên hiện trạng cho đến nay. Nơi đây bắt đầu hoạt động vào tháng 4 năm 1975, nhưng do chi phí và lo ngại về tính hiệu quả, cũng như nguy cơ kích nổ đầu đạn hạt nhân phòng thủ trên lãnh thổ, nên công trình đã bị đóng cửa. Ngày nay nó vẫn mang dáng vẻ bí ẩn và trở thành biểu tượng của thời kỳ đối đầu căng thẳng trong lịch sử thế giới. Vì vậy, dù không còn hoạt động, công trình này vẫn được nhiều chuyên gia và công ty để mắt tới. Chẳng hạn như BitZero Blockchain Inc. đã mua lại kim tự tháp, và các cơ sở quân sự thời chiến tranh lạnh bị bỏ hoang với mục đích cải tạo lại thành một trung tâm dữ liệu an toàn cao để tính toán và xử lý dữ liệu có hiệu suất cao. Bảo tàng nghệ thuật Weissman. Công trình này được coi là một biểu tượng của tiểu bang Minnesota, không chỉ vì vai trò nghệ thuật mà còn bởi thiết kế kiến trúc độc đáo và táo bạo. Nằm ngay bên bờ sông Mississippi và gần khuôn viên Đại học Minnesota, bảo tàng là một điểm nhấn hoàn hảo trong cảnh quan thành phố, thu hút mọi ánh nhìn với vẻ ngoài ấn tượng. Công trình do kiến trúc sư lừng danh Frank Gehry thiết kế và được hoàn thành vào năm 1934. Nhìn từ xa, bạn sẽ thấy Weissman như một tác phẩm điêu khắc với những hình khối uốn lượn và không đồng đều. Chúng được làm từ thép không rỉ sáng bóng.
Cách bố trí và sử dụng các mảng kim loại tạo ra cảm giác như bảo tàng đang chuyển động, khiến người xem không thể rời mắt. Hơn nữa, các bức tường cong và góc cạnh táo bạo tạo nên nét phá cách trong kiến trúc, thể hiện phong cách đặc trưng của Gehry, đó là không tuân theo bất kỳ khuôn mẫu nào mà vẫn hài hòa với cảnh quan xung quanh. Mặt khác, bề mặt kim loại của nó kết hợp cùng với ánh sáng tự nhiên tạo nên những hiệu ứng thị giác ngoạn mục. Đặc biệt là khi mặt trời mọc hoặc lặn, ánh sáng chiếu lên lớp thép sáng bóng khiến nơi đây trông như một khối bạc khổng lồ, lung linh và chuyển động theo từng góc nhìn. Trong khi ở bên trong, công trình mở ra một không gian nghệ thuật phong phú và đa dạng. Nó bao gồm các bộ sưu tập nghệ thuật hiện đại, tranh vẽ, điêu khắc và đồ gốm. Tất cả được trưng bày trong không gian mở với ánh sáng tự nhiên được tính toán tỉ mỉ. Cách bố trí này không chỉ làm nổi bật vẻ đẹp của từng tác phẩm mà còn tạo cảm giác gần gũi và dễ tiếp cận cho người xem. Đặc biệt, bảo tàng còn miễn phí vé vào cửa nhằm giúp mọi người đều có cơ hội tận hưởng nghệ thuật trong một không gian tham quan độc đáo. Tòa lâu đài đá của Sherlock Holmes. Tòa lâu đài này là dự án đầy sáng tạo của diễn viên nổi tiếng William Gillette, được biết đến với vai diễn Sherlock Holmes. Việc xây dựng diễn ra từ năm 1914 đến năm 1919, nhưng sau khi ông qua đời, nó được bán lại và biến thành công viên vào năm 1943. Công trình này đứng vững trên đỉnh một ngọn đồi nhìn xuống dòng sông Connecticut hiền hòa, mở ra một khung cảnh ngoạn mục. Không chỉ là một điểm ngắm cảnh tuyệt vời, vị trí này còn đem lại cảm giác vừa tĩnh lặng vừa kỳ vĩ, khi được bao quanh bởi hơn 122 mẫu đất xanh mát. Điểm nhấn đặc biệt của Gillette Castle chính là kiến trúc đầy táo bạo của nó. Chủ nhân đã thiết kế tòa lâu đài theo phong cách Gothic thời Trung Cổ, hay được mô tả là một câu chuyện cổ tích Mỹ pha trộn với sự tinh tế của châu Âu, kết hợp giữa kiến trúc cổ điển với các yếu tố huyền bí. Không giống những công trình thông thường, mỗi chi tiết ở đây đều mang dấu ấn cá nhân và sự tỉ mỉ tuyệt đối. Không những vậy, Gillette đã chi khoảng 1 triệu đô la Mỹ thời bấy giờ, tức là hơn 18 triệu đô ngày nay, con số khổng lồ đối với một công trình tư nhân để hiện thực hóa lâu đài mơ ước của mình. Kinh phí đó không chỉ phục vụ cho việc xây dựng mà còn cho các chi tiết nội thất và các đường nét kiến trúc tinh tế. Hơn nữa, hệ thống an ninh của tòa lâu đài cũng tương đối phức tạp, bao gồm 47 cửa và khóa cửa được thiết kế riêng với chạm khắc tinh xảo bằng gỗ, cùng hệ thống bẫy được đặt ở khắp nơi. Do đó muốn mở khóa phải bẻ được hệ thống, giống như việc đi giải quyết các câu đố hóc búa. Đến năm 1998, chính quyền ở tiểu bang Connecticut đã tiến hành bảo trì tòa lâu đài với giá 11 triệu đô la Mỹ và điều đó càng khẳng định giá trị nghệ thuật của nó. Nhà nguyện Holy Cross. Nhà nguyện Holy Cross, hay còn gọi là nhà thờ trong đá, là một công trình nghệ thuật tôn giáo độc đáo và nổi tiếng. Nơi đây được hoàn thiện trong 2 năm, từ năm 1954 đến năm 1956, và nằm trong rừng quốc gia Coconino ở Sedona, thuộc tiểu bang Arizona. Hơn nữa, nhà nguyện còn được xây dựng ngay dưới chân của một vách đá cao 457,2 m và được bao quanh bởi những khối đá sa thạch khổng lồ với màu đỏ đặc trưng của vùng Sedona. Để xây dựng công trình này, người ta đã đầu tư 300.000 đô la Mỹ vào năm 1956, tương đương khoảng 3.452.000 đô la Mỹ hiện nay. Với mức kinh phí đó, nhà nguyện Holy Cross đã trở thành một trong 7 kỳ quan nhân tạo của Arizona. Ngay từ thiết kế, kiến trúc sư đã muốn tạo ra một công trình không chỉ hòa hợp với thiên nhiên mà còn mang lại vẻ đẹp mạnh mẽ và trường tồn. Nhà nguyện được lấy cảm hứng từ hình ảnh tòa nhà Empire State ở New York, với khối bê tông thô ráp nhưng được đẽo gọt kỹ càng, phản chiếu môi trường xung quanh và tạo cảm giác như một phần của cảnh quan đá sa thạch. Điểm nổi bật nhất của kiến trúc này là cây thánh giá sắt cao 27,4 m trên bức tường phía tây nam. Hình ảnh thánh giá mạnh mẽ này lấy cảm hứng từ khung thép của những tòa nhà chọc trời như Empire State và được nhà điêu khắc Kate Monroe từ San Francisco hiện thực hóa. Thánh giá không chỉ giữ bàn thờ bên trong mà còn mang lại cho công trình vẻ uy nghiêm và trầm mặc, gợi nhớ đến biểu tượng tôn giáo thiêng liêng. Đặc biệt, để xây dựng nhà nguyện Holy Cross mà không làm hại đến cảnh quan tự nhiên, đội ngũ thi công đã di rời hơn 25 tấn đá mà không sử dụng bất kỳ thuốc nổ nào. Đây là một nỗ lực đáng kinh ngạc giúp bảo vệ sự nguyên vẹn của môi trường Sedona. Không chỉ là nơi hành hương, nhà nguyện này còn giúp khách tham quan chiêm ngưỡng vẻ đẹp của vùng đất Sedona từ trên cao. Ngoài ra, từ đây người ta có thể dễ dàng tiếp cận các con đường mòn xung quanh như đường mòn nhà nguyện, đường mòn mũi tên gãy và đường mòn huyền bí. Mỗi con đường lại dẫn đến các khu vực hoang sơ khác nhau. Có thể thấy, Holy Cross không chỉ là một công trình kiến trúc mà còn là biểu tượng về sức mạnh, đức tin và sự hòa hợp với thiên nhiên.
đồng thời là một kiệt tác vượt thời gian giữa lòng Arizona. Ngôi nhà giấy tồn tại 100 năm. Nghe đến nhà giấy, nhiều người sẽ tưởng tượng đó chỉ là một ngôi nhà bằng giấy bìa như những mô hình thủ công. Nhưng thực tế, đó là một ngôi nhà thật sự, với đầy đủ các bức tường, mái nhà và thậm chí cả nội thất. Tọa lạc ở Rockport, Massachusetts, đây là một công trình kiến trúc táo bạo được xây dựng vào năm 1922 bởi kỹ sư cơ khí Ellis Stedman. Ban đầu, Stedman chỉ định xây một căn nhà mùa hè đơn giản với khung bằng gỗ, nhưng thay vì sử dụng các vật liệu truyền thống như gạch hoặc xi măng, ông đã quyết định thử thách bản thân bằng cách sử dụng giấy báo tái chế. Ông sử dụng một loại keo đặc biệt tự chế, cùng với hàng trăm lớp báo ép chặt lại để tạo thành các bức tường dày 0,3 mét, sau đó sẽ đánh verni. Bên trong ngôi nhà cũng không kém phần ấn tượng, với hơn 100.000 tờ báo cũ được cuộn tròn, cắt dán tỉ mỉ để tạo ra những món đồ nội thất độc đáo. Điều thú vị là nhiều bài báo, mẩu quảng cáo vẫn còn có thể đọc được, từ đó mang lại cảm giác như bạn đang quay ngược lại thời gian, sống lại những khoảnh khắc lịch sử đã qua. Ngoài ra, nhà giấy còn gây ấn tượng bởi khả năng chống chọi với thời gian. Khi đã 100 năm tuổi, nhưng nó vẫn tồn tại ở đó và chứng minh rằng giấy cũng có thể là một vật liệu xây dựng bền vững nếu được xử lý đúng cách. Đó là lý do mà không ít người khi ghé thăm nơi đây đều phải trầm trồ trước sự táo bạo của Stedman. Ông không chỉ biến ý tưởng trở thành hiện thực mà còn tạo ra một kiệt tác nghệ thuật bền vững với thời gian. Cho đến nay, ngôi nhà này đã trở thành một điểm du lịch thu hút, mang đến cho du khách những trải nghiệm mới lạ qua những thiết kế tái chế sáng tạo và thân thiện với môi trường. Bảo tàng trưng bày các tác phẩm tệ nhất. Nếu như trong lĩnh vực điện ảnh có giải thưởng Mâm Xôi Vàng để tôn vinh những tác phẩm tệ hại nhất trong năm, thì ở hội họa cũng có một nơi để trưng bày các tác phẩm được coi là xấu và thảm họa nhất, đó là Bảo tàng nghệ thuật xấu, gọi tắt là MoBA. Ban đầu, công trình tư nhân này tọa lạc ở Dedham, nhưng sau đó được chuyển về Boston, thành phố đông dân và lâu đời nhất của nước Mỹ, với bề dày lịch sử và văn hóa phong phú. Ngoài ra, nơi đây còn nổi tiếng với những công trình cổ kính cùng các bảo tàng nghệ thuật đẳng cấp quốc tế, và sự xuất hiện của MoBA được coi là biểu tượng tiêu biểu nhất của sự phá cách. Công trình này không sở hữu mặt tiền hào nhoáng hay vị trí đắc địa giống những bảo tàng lớn khác ở Boston, mà nó chỉ nằm khiêm tốn trong tầng hầm của một nhà hát cũ. Ngoài ra, với kinh phí hoạt động tương đối thấp, bảo tàng tận dụng không gian nhỏ hẹp của mình một cách hiệu quả để trưng bày những tác phẩm nghệ thuật được chọn lọc kỹ càng, nhưng là theo tiêu chí càng xấu càng tốt. Đó cũng là điểm đặc biệt của MoBA. Thay vì tôn vinh những kiệt tác đỉnh cao, họ lại chọn những tác phẩm bị cho là thất bại hay thảm họa. Nhưng ở đây, chúng đều có những câu chuyện thú vị riêng, và bảo tàng luôn kèm theo những mô tả hài hước nhằm tôn vinh sự sáng tạo đầy ngẫu hứng và bất quy tắc của nghệ thuật. Chính điều này đã tạo nên một góc nhìn mới, đó là cái đẹp không phải lúc nào cũng hoàn hảo, và giá trị của nó không nằm ở sự hoàn mỹ mà ở khả năng khơi gợi cảm xúc. Vì thế, MoBA tạo nên một không gian vui tươi, gần gũi, nơi mà khách tham quan có thể cười đùa và cảm thấy thoải mái khi chiêm ngưỡng những tác phẩm xấu theo một cách đầy mới lạ. Ngôi nhà trong đá Caveland. Đây là công trình cực kỳ độc đáo nằm ở Missouri. Ban đầu, khu vực này được khai thác vào những năm 1940 với mục đích làm mỏ đá vôi. Sau đó, vào thập niên 1960, nó đã được chuyển đổi thành một không gian sự kiện đặc biệt. Khi ấy, nơi đây là một địa điểm nổi tiếng để tổ chức các buổi hòa nhạc, tiệc tùng và lễ hội, thu hút nhiều nghệ sĩ và khán giả đến từ khắp nơi. Thậm chí còn có những đêm nhạc rock nổ tung giữa lòng núi, khiến không khí bên trong lớp đá vôi trở nên sống động hơn. Đến thập niên 1980, câu chuyện của Caveland lại rẽ sang một hướng mới, khi cặp vợ chồng người Missouri quyết định biến nó thành một ngôi nhà thực sự. Họ đã mua lại khu vực này với giá 300.000 đô la Mỹ, rồi biến cái hang khổng lồ thành một không gian sống sáng tạo và khác biệt. Họ tận dụng chính sự mát mẻ tự nhiên của hang động để giữ nhiệt độ ổn định quanh năm, mà không cần điều hòa hay máy sưởi phức tạp. Vào mùa hè, nhiệt độ trong hang chỉ khoảng 16 đến 18 độ C, tạo cảm giác mát mẻ, thoải mái. Còn vào mùa đông, nhiệt độ không bao giờ xuống dưới mức đóng băng. Không gian bên trong được chia thành nhiều phòng ốc với những nét kiến trúc vừa hiện đại, vừa hòa hợp với thiên nhiên, bao gồm phòng khách rộng lớn, phòng ngủ, phòng tắm, thậm chí còn có cả hồ bơi riêng. Công trình này không chỉ là một căn nhà bình thường mà còn là biểu tượng của sự sáng tạo, thể hiện tinh thần dám nghĩ dám làm. Điểm đặc biệt nhất là cách thiết kế nội thất và không gian sinh hoạt trong lòng hang đá, cùng với đó là sự kết hợp giữa vẻ đẹp hoang sơ tự nhiên với những tiện nghi hiện đại. Chính sự tương phản này làm cho không gian sống ở đây trở nên đặc biệt và đáng nhớ.
Không chỉ là nơi để ở, Capeland đã trở thành một biểu tượng văn hóa, nơi giao thoa giữa con người và tự nhiên. Đến bây giờ, nơi đây vẫn thu hút sự chú ý của những người yêu thích kiến trúc độc lạ và muốn tìm kiếm một trải nghiệm sống khác biệt. Trung tâm nghệ thuật tư nhân Luna Park. Sở dĩ được gọi là trung tâm nghệ thuật tư nhân vì Luna Park là nơi đảm nhiệm nhiều vai trò như bảo tàng, xưởng vẽ và nhà riêng của nghệ sĩ người Ý Ricky Boscarino. Ngôi nhà này được ông xây trong vòng 33 năm và nó liên tục được chủ nhân mở rộng cũng như cải tạo theo thời gian. Điều này khiến nơi đây mang dáng dấp của một lâu đài và bảo tàng nghệ thuật. Khi bước vào trong, nó thực sự giống như một thế giới khác, nơi mà mọi góc cạnh đều được chăm chút tỉ mỉ với sự sáng tạo vô tận. Luna Park tọa lạc trong một khu rừng rậm ở New Jersey, nơi du khách sẽ ngay lập tức bị cuốn hút bởi những bức tường đầy màu sắc, được trang trí bằng hàng nghìn mảnh gốm sứ, kính màu, đá và kim loại. Những bức tường như đang kể một câu chuyện riêng của chúng, với các họa tiết hoa văn độc đáo, các hình ảnh siêu thực và những tác phẩm điêu khắc kỳ lạ. Không gian xung quanh còn được trang trí bằng các tác phẩm điêu khắc tự làm, từ những chiếc đèn độc đáo đến các bức tượng ngộ nghĩnh, tạo nên một cảm giác như bạn đang lạc vào một xứ sở thần tiên. Chính màu sắc đã làm nên sự độc đáo của ngôi nhà, đặc biệt hơn là nó đến từ các vật dụng được sưu tầm từ nhiều nơi trên thế giới. Thậm chí điều dễ nhận thấy ở Luna Park là sự kết hợp hoàn hảo giữa nghệ thuật tái chế và nghệ thuật sắp đặt. Ricky Boscarino đã tận dụng mọi thứ, từ chai lọ cũ, mảnh gốm vỡ đến các vật liệu bỏ đi để tạo nên một không gian sống động và đầy cảm hứng. Ông không chỉ biến chúng thành nghệ thuật mà còn truyền tải thông điệp về sự bền vững và sáng tạo. Vì vậy, thiết kế trong tòa lâu đài cũng không tuân theo bất kỳ một quy tắc nào, qua đó vừa thể hiện sự phá cách vừa gợi lên sự cổ điển. Đặc biệt là vào đông, ngôi nhà sẽ hiện lên các gam màu đan xen trong lớp tuyết trắng và điều này càng khiến nó trông giống như một tòa lâu đài hơn. Trên đây là các công trình kỳ lạ và có kiến trúc độc đáo nhất ở Mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.